Trong buổi họp báo quốc tế ở New York, giữa hàng chục máy quay nhấp nháy, Donald Trump bỗng dừng lại và trầm xuống, mím môi rồi buông một câu khiến cả thế giới khựng lại. Tôi chưa từng thấy quốc gia nào có lối sống buồn cười như Việt Nam, và điều đó khiến tôi phải suy nghĩ lại về nước Mỹ. Cả khán phòng bật cười, nhưng không ai chắc chắn đó là lời khen hay một cú châm chọc kiểu Trump. Vài giờ sau, từ CNN đến BBC, các tiêu đề dồn dập nhắc đến nụ cười Việt Nam và lối sống buồn cười không ai giải thích nổi. Vì sao một dân tộc từng chìm trong chiến tranh, nghèo khó lại trở thành nghịch lý hạnh phúc của thế kỷ 21? Bí mật nằm ở đâu? Hãy cùng bí mật tin tức lần theo dấu vết. Ngay sau buổi họp báo ở New York, câu nói Việt Nam có lối sống buồn cười khiến tôi phải suy nghĩ lại về nước Mỹ lập tức xuất hiện dày đặc trên các bản tin. CNN mở một chương trình đặc biệt, BBC chạy dòng tít dài về lối sống buồn cười ở Việt Nam. Fox News, NHK, KBS, các kênh từ Âu sang Á đều đưa lên màn hình hai chữ Việt Nam và Funny Lifestyle cạnh nhau. Giới bình luận chính trị thì nhíu mày, các nhà xã hội học thì mở sổ tay, còn cộng đồng mạng thì chia phe cãi nhau. Buồn cười là khen hay chê, là cách Trump mỉa mai hay là lời thú nhận rằng nước Mỹ đã đánh mất điều gì đó mà Việt Nam đang giữ được. Trong bức tranh rộng hơn, thế giới lúc ấy không hề nhẹ nhàng. Ở Trung Đông, chiến sự dai dẳng chưa dứt. Ở châu Âu, lạm phát, khủng hoảng năng lượng, bất ổn chính trị làm người ta căng như dây đàn. Ở Mỹ, những con số về trầm cảm, lo âu, cô đơn tăng lên cùng nhịp với tốc độ đô thị hóa và guồng quay kinh tế. Người ta sống trong các thành phố sáng đèn thâu đêm, nhưng mặt lại ít khi nở nụ cười thật. Giữa bối cảnh đó, một câu chuyện về nụ cười Việt Nam và lối sống buồn cười lại bất ngờ leo lên vị trí chủ đề nóng. Nghe qua tưởng như một trò đùa, nhưng càng nhìn, càng giống một tấm gương soi ngược lại sự mệt mỏi của toàn cầu. Trong các trường quay, người dẫn chương trình cố giữ vẻ trung lập nhưng ánh mắt thì đầy tò mò. Một nữ học giả văn hóa được mời đến bàn tròn phân tích nói chậm rãi rằng nếu hiểu theo nghĩa quen thuộc của phương Tây, Funny thường gợi cảm giác châm biếm. Nhưng khi đặt cạnh những gì Trump kể về Việt Nam, buồn cười lại giống một từ bất lực khi lý trí không giải thích nổi vì sao một dân tộc từng trải qua chiến tranh, nghèo đói, thiên tai lại có thể sống nhẹ nhõm, lạc quan đến thế. Một nhà bình luận khác chen vào, kể lại lần ông đến Hà Nội, Sài Gòn, ngồi trên chiếc ghế nhựa lắc lư vỉa hè, uống ly cà phê giá rẻ, nhìn dòng xe máy chảy như sông dưới lòng đường. Cạnh mình là những gương mặt rám nắng cười nói rộn ràng. Ở New York, chúng ta trả 10 đô chỉ để ngồi một mình với chiếc laptop trong quán cà phê im lặng. Ở đó, họ trả ít hơn nhiều nhưng lại được ngồi giữa một biển đời sống thật. Cả trường quay cười theo, nhưng sau tiếng cười đó là một khoảng im lặng khó tả. Trên mạng xã hội, những hashtag như Funny Việt Nam Lifestyle, rồi Việt Nam Smile bắt đầu leo dần lên top tìm kiếm. Người trẻ Mỹ, Anh, Nhật, Hàn lần đầu gõ từ khóa Việt Nam Happiness, văn hóa cười Việt Nam, không phải để đọc về chiến tranh, mà để xem thử lối sống buồn cười ấy thực sự trông như thế nào. Một tài khoản viết nửa đùa nửa thật, nếu buồn cười nghĩa là vẫn sống vui dù chưa giàu, thì tôi mong đất nước tôi cũng buồn cười như Việt Nam. Có người khác bình luận có vẻ như nụ cười Việt Nam đang làm lung lay niềm tin rằng hạnh phúc chỉ đến khi ta có thật nhiều tiền. Cùng lúc đó, những phóng sự ngắn bắt đầu xuất hiện. Ống kính của các đài truyền hình nước ngoài đặt giữa Sài Gòn, Hà Nội, Đà Nẵng ghi lại cảnh người đàn ông đẩy xe bánh mì mồ hôi túa ra mà vẫn huýt sáo. Cô gái chở hoa len qua dòng xe mà ánh mắt vẫn long lanh phía sau lớp khẩu trang. Cặp đôi dừng bên lề đường chia nhau chai nước suối rồi phá lên cười vì một câu nói vu vơ. Giọng thuyết minh của phóng viên quốc tế vang lên, ở nơi mà nhiều thứ còn thiếu thốn, người ta lại sống như thể mình có tất cả. Đó là lúc cụm từ Việt Nam Happiness Paradox, nghịch lý hạnh phúc Việt Nam, bắt đầu được nhắc tới như một khái niệm nghiêm túc, chứ không còn là lời ví von cho vui. Trong các buổi tọa đàm ở đại học, câu nói của Trump về lối sống buồn cười của Việt Nam được đưa lên slide như một ví dụ điển hình cho sức mạnh mềm. Có giáo sư tâm lý nói rằng, có lẽ điều khiến thế giới bối rối là vì Việt Nam đang chứng minh một điều khó chấp nhận, rằng hạnh phúc không bắt buộc phải song hành với GDP, mà nằm trong cách một cộng đồng đối mặt với khó khăn. Khi cả hành tinh tăng chi cho thuốc ngủ, thuốc chống trầm cảm, thì một quốc gia từng bị tàn phá vẫn có thể xuất hiện trên bản đồ với hình ảnh những con người ướt mưa vẫn cười,
kẹt xe vẫn pha trò, cơm rau vẫn nâng ly chúc nhau. Còn ở Việt Nam, cộng đồng mạng cũng không bỏ lỡ cơ hội tự trào. Nhiều người chia sẻ đoạn video Trump nói về lối sống buồn cười kèm câu chú thích rất Việt. Ông nói đúng, người Việt mình sống kiểu buồn cười thật. Buồn cười giữa mưa, buồn cười khi kẹt xe, buồn cười cả khi khổ. Nhưng phía dưới những câu nói đùa là vô số bình luận tự hào. Những bức ảnh đời thường, bà cụ bán chè cười móm mém bên nồi chè nóng, bác tài xế xe ôm cười tươi dù trời đang mưa tầm tã, lũ trẻ con tắm mưa giữa con ngõ nhỏ, miệng cười giòn tan. Người ta bắt đầu gọi đó là văn hóa cười của người Việt, là triết lý vui sống kiểu Việt Nam, như một cách trả lời cho thế giới rằng, đúng, chúng tôi buồn cười, nhưng đó là lựa chọn của chúng tôi. Và trong lúc các nhà phân tích ở Washington, London, Tokyo còn bận vẽ biểu đồ, đo đạc chỉ số hạnh phúc, thì ở quán cà phê vỉa hè, trên chuyến xe bus cũ, ngoài chợ đầu mối, người Việt vẫn sống đúng như thế, giản dị, hay đùa, kiên cường mà không làm quá. Chính sự tự nhiên ấy mới làm cho câu nói của Trump trở thành một cái cớ hoàn hảo để thế giới phải nhìn lại. Không chỉ nhìn Việt Nam trong mắt Trump, mà nhìn lại cả cách họ đang sống, đang căng thẳng, đang đánh đổi bình yên nội tâm để chạy theo một cuộc đua vô tận. Bức tranh thế giới rối ren ấy, đặt cạnh một Việt Nam buồn cười mà lạ lùng bình thản, chính là nền sân khấu cho nghịch lý hạnh phúc Việt Nam. Và câu hỏi tiếp theo không thể tránh khỏi là vì sao một đất nước nhỏ bé, ít tài nguyên, từng đầy vết thương lại có thể trở thành điểm sáng mềm mại như vậy giữa thời đại gấp gáp này. Để hiểu vì sao cả thế giới lại bị ám ảnh bởi lối sống buồn cười ấy, người ta bắt đầu quay lại đúng nơi khởi nguồn, chính là những gì Donald Trump đã trải qua ở Việt Nam. Trong một cuộc phỏng vấn dài sau đó, ông ngồi thẳng lưng, giọng chậm hơn thường lệ, kể lại chuyến đi mà theo lời ông là kỳ lạ nhất nhưng thật nhất trong quãng đời làm chính trị. Ông nói hôm đặt chân xuống Hà Nội, qua ô cửa sổ máy bay, thứ ông nhìn thấy không phải những tòa nhà chọc trời, mà là những cánh đồng xanh, những mái nhà lúp xúp, những con đường nhỏ chen đầy xe máy. Với một người đã quá quen với New York, với những đại lộ thẳng tắp và các khối bê tông khổng lồ, cảnh tượng đó vừa bình dị vừa khó hiểu tại sao với nền tảng như vậy, họ vẫn có thể sống nhẹ nhõm đến thế. Khi đoàn xe rời sân bay, đi vào thành phố, thứ đầu tiên khiến Trump kinh ngạc là biển xe máy chen chúc, còi bấm liên hồi. Trong logic Mỹ, đó là hỗn loạn. Nhưng trong mắt ông lúc ấy, giữa cái hỗn loạn đó lại có một dạng trật tự kỳ lạ. Không ai thực sự nổi nóng, không tiếng quát tháo, không mấy khuôn mặt cau có. Người ta né nhau bằng một cảm giác rất bản năng, giống như đã quen sống chung với va chạm mà không để va chạm làm mình mất bình tĩnh. Nếu cảnh này xảy ra ở Manhattan, có lẽ đã có vài vụ cãi nhau, thậm chí ẩu đả. Ở đây thì không, ông thú nhận. Rồi ông kể lại khoảnh khắc mình tách khỏi lịch trình sắp sẵn, yêu cầu đoàn dừng lại để đi bộ trong khu phố cổ. Không có bục phát biểu, không bản đồ chiến lược, không bài diễn văn đã chuẩn bị kỹ, chỉ có những con phố chật chội, những dây điện chằng chịt trên đầu và những chiếc ghế nhựa thấp lè tè bên vỉa hè. Trump đứng đó, nhìn người Việt ngồi san sát nhau, tay cầm ly cà phê đậm đặc, miệng nói cười rôm rả. Một cậu thanh niên thấy ông, lúng túng nói vài câu tiếng Anh bập bẹ, rồi mời ngồi xuống. Người bảo vệ Mỹ hoảng hốt, nhưng ông khoát tay, quyết định thử sống buồn cười như họ một lần. Ly cà phê đắng chát trên môi, nhưng điều làm ông nhớ mãi không phải là vị cà phê, mà là câu nói của người phục vụ, người Việt uống cà phê để vui, không phải để tỉnh. Ở Mỹ, cà phê là nhiên liệu cho guồng làm việc, là thứ để chống lại cơn buồn ngủ và kéo dài thêm vài giờ năng suất. Ở đây, nó là cái cớ để ngồi lại với nhau, kể chuyện, trêu chọc cuộc đời, biến sự vội vã thành thứ gì đó, bớt nghiêm trọng hơn. Đối với một người lớn lên trong môi trường mà thời gian luôn bị đo bằng năng suất, câu nói đó như một cái tát nhẹ vào thói quen nghĩ rằng sống là phải luôn on và phải luôn hơn người khác. Rồi đến cơn mưa. Mưa Việt Nam không rụt rè, nó trút xuống như thể bầu trời muốn gột sạch cả thành phố. Trump bảo, ở Mỹ, mưa như vậy là người ta chui ngay vào trong, đóng cửa, tắt bớt những thứ bên ngoài. Nhưng tại Hà Nội hôm đó, ông nhìn thấy một điều trái ngược, người ta căng tạm một tấm ni lông lên, che bàn cho đỡ ướt, rồi tiếp tục ngồi, tiếp tục nói, tiếp tục cười. Một cô gái chìa cho ông chiếc áo mưa mỏng, bảo ông mặc vào, mưa Việt Nam vui lắm, đừng sợ ướt. Cô không xin tiền, không đòi chụp hình, không yêu cầu gì đổi lại.
Ở Mỹ, không ai làm vậy với một người lạ, nhất là với một người mà họ biết chắc giàu hơn họ rất nhiều. Ông nói. Câu chuyện chưa dừng lại. Tại một khu chợ địa phương, một bà lão bán hàng rong cười móm mém, nhét vào tay ông một chiếc quạt nhỏ, miệng bảo để cho mát, ngày nóng quá. Trâm lấy ví ra, bà xua tay, chỉ nói tặng, nhớ Việt Nam là được. Đối với một người đã quen với những cuộc trao đổi luôn đi kèm lợi ích, hành động đó khó mà giải thích bằng ngôn ngữ của thương mại hay ngoại giao. Nó chỉ có thể được giải thích bằng một thứ rất cũ mà lại rất mới với thời đại này, lòng tốt cho đi không đòi hỏi hóa đơn. Các nhà xã hội học, tâm lý học, triết học từ Mỹ đến châu Âu bắt đầu bám vào những mảnh chuyện đó để xây dựng nên những khái niệm như Việt Nam Happiness Paradox, Việt Nam Made Emotional Immunity, nghịch lý hạnh phúc Việt Nam, miễn dịch cảm xúc kiểu Việt. Họ nhận ra rằng người Việt có một khả năng đặc biệt biến những tình huống lẽ ra rất mệt mỏi thành dịp để nhẹ nhàng với nhau thêm một chút. Họ từng sống trong bom đạn nhưng hát vọng cổ, từng đói nhưng vẫn nhường nhau miếng ngon nhất, từng chịu thiên tai hết mùa này đến mùa khác nhưng không đánh mất khả năng pha trò với số phận. Trong các bài báo, người ta thống kê những con số, trích dẫn các bảng xếp hạng chỉ số hạnh phúc, nói về GNH tổng hạnh phúc quốc gia như một thước đo mới. Nhưng đằng sau các thuật ngữ tiếng Anh ấy là những hình ảnh rất đời, trẻ con cười khi tắm mưa, bác xe ôm cười khi khách mặc cả, người dân vùng lũ vẫn đùa với nhau khi đang dọn bùn, người mẹ mất chân vì chiến tranh vẫn đạp xe chở hàng, miệng cười bảo để con tôi thấy cuộc đời vẫn đáng sống. Những nụ cười đó không ngây thơ. Chúng là kết quả của việc đã nhìn thẳng vào bóng tối, đã đi qua nó và quyết định không để nó chiếm hết chỗ trong lòng. Ở một góc nhìn khác, các học giả cũng chỉ ra rằng Việt Nam có một kiểu tự trọng mềm, người Việt không phủ nhận đau khổ, nhưng cũng không cho phép đau khổ định nghĩa mình. Họ không giàu tài nguyên, không mạnh về vũ khí, không ồn ào trong diễn đàn quốc tế, nhưng lại sở hữu thứ mà nhiều cường quốc đang thiếu, khả năng giữ bình yên trong tâm giữa hỗn loạn bên ngoài. Đó chính là nền tảng để nụ cười Việt Nam trở thành một thế lực mềm, một loại năng lượng tinh thần mà càng phân tích, người ta càng thấy buồn cười theo nghĩa là trái với logic cũ của chúng ta. Trump, trong một khoảnh khắc hiếm hoi không nói về tiền, về phiếu bầu hay về đối thủ, đã thú nhận rằng Việt Nam khiến ông phải tự hỏi lại thế nào mới thực sự là một quốc gia mạnh. Một nước có GDP cao, quân đội hùng hậu, hay một dân tộc có thể ngồi trên chiếc ghế nhựa nhỏ, ăn bữa cơm đơn sơ, vẫn cười được với nhau, vẫn mở lòng với người lạ, vẫn không để nỗi sợ bóp nghẹt trái tim mình. Câu hỏi đó không chỉ dành cho ông, mà cho cả thế giới. Và đó chính là lúc lối sống buồn cười của Việt Nam chính thức bước ra khỏi phạm vi một câu nói gây sốc để trở thành một nghịch lý hạnh phúc khiến cả hành tinh phải dừng lại suy nghĩ. Nếu như phần đầu của câu chuyện khiến thế giới ngạc nhiên vì một Việt Nam buồn cười mà bình thản, thì lớp sâu hơn lại khiến họ lặng người. Hóa ra đằng sau nụ cười ấy không phải là một đời sống dễ dãi, mà là cả một lịch sử học cách đứng dậy trong im lặng. Các nhà xã hội học gọi đó là miễn dịch cảm xúc kiểu Việt Nam, nhưng với người Việt, đó đơn giản chỉ là cách để trái tim không hóa đá trước những điều đã từng đi qua. Những phóng sự truyền hình quốc tế không chỉ quay cảnh phố xá rộn ràng, mà còn theo chân người Việt vào những nơi tưởng như chỉ có nước mắt. Ở một vùng quê miền Trung vừa đi qua cơn bão lớn, nhà cửa tốc mái, ruộng vườn tan hoang, camera ghi lại hình ảnh những người dân bì bõm trong bùn, dựng lại từng bức tường, từng mái tôn. Thế nhưng trên khuôn mặt sạm nắng, nụ cười vẫn bật ra khi họ trêu nhau vài câu, vẫn có người vừa khuân gạch vừa hát nghêu ngao. Một anh thanh niên nói với phóng viên, khóc rồi có dựng lại được đâu, thôi cười cái cho nhẹ đầu, rồi làm tiếp. Câu nói mộc mạc ấy, với nhiều người nước ngoài, nghe chẳng khác nào một bài giảng về triết lý sống. Ở Sài Gòn, câu chuyện về bác xe ôm nhặt được chiếc ví đầy tiền rồi lóc cóc chạy khắp nơi tìm trả lại chủ, được các tờ báo lớn trích dẫn lại không phải vì tính chất chuyện lạ, mà vì câu nói sau đó của bác, tiền mất còn kiếm lại được, lòng mất là hết rồi. Trong vài chữ ít ỏi ấy là cả một hệ giá trị, người Việt có thể nghèo vật chất, nhưng không chấp nhận nghèo nhân cách. Thế giới vốn quen với những vụ bê bối, tham nhũng, tranh giành, nên một câu nói bình thản như vậy bỗng trở thành tiêu đề bài báo, như một lời nhắc nhở rằng có những nơi người ta vẫn chọn đứng về phía lòng tử tế, dù không ai bắt họ phải làm thế. Một phóng sự khác của đài nước ngoài kể về cô bé học sinh miền Trung
Nhà vừa bị bão làm sập mái, vậy mà hôm sau vẫn ôm tập sách khô đến trường. Khi được hỏi có sợ không, em trả lời, sợ chứ, nhưng nếu không học, mai mốt lấy gì mà cười. Trong khoảnh khắc đó, người dẫn chương trình im lặng vài giây rồi mới nói tiếp, giọng hơi nghèn nghẹn. Các nhà tâm lý học gọi đó là khả năng phục hồi tinh thần, nhưng với người Việt, đó chỉ là bản năng bám lấy tương lai bằng nụ cười, chứ không bằng oán trách. Khi đại dịch tràn qua thế giới, hình ảnh Việt Nam một lần nữa bước lên bản đồ truyền thông không chỉ vì những con số kiểm soát dịch bệnh, mà vì những câu chuyện rất nhỏ, cây ATM gạo miễn phí, những túi rau treo trước cửa nhà với dòng chữ ai cần cứ lấy. Những ngày phố vắng nhưng ngoài đầu hẻm vẫn có tiếng người gọi nhau, hỏi thăm xem nhà bên cạnh còn đủ gạo không. Một nhà báo Anh viết rằng, thế giới hoảng loạn, Việt Nam mỉm cười. Câu mỉm cười ở đây không phải là cười đùa chủ quan, mà là sự bình tĩnh kỳ lạ của một dân tộc đã quen đối mặt với nguy hiểm, nhưng không để nỗi sợ làm mình mất nhân tính. Chính từ những mảnh ghép đó, một số học giả đã khái quát nên 3 chữ đơn giản: cười, nhẫn, thương. Cười không phải để phủ nhận khó khăn, mà để không cho khó khăn nuốt chửng tâm hồn. Nhẫn không phải cam chịu, mà là biết gồng mình qua đoạn dốc, không đập nát mọi thứ chỉ vì nhất thời tức giận. Thương không phải là thứ tình cảm yếu mềm, mà là sợi dây giữ cộng đồng lại với nhau, để trong bão giông, không ai bị bỏ lại phía sau. Nhìn qua thì tưởng như triết lý đó chỉ hợp với làng quê, với những mái nhà mái ngói thấp, nhưng càng quan sát, người ta càng thấy nó hiện diện cả trong thành phố, trong văn phòng, trong những chuyến xe kẹt cứng giờ tan tầm. Tại một hội nghị của Liên Hợp Quốc về hạnh phúc và phát triển bền vững, đại diện Việt Nam đã nói một câu khiến cả hội trường im lặng: chúng tôi không cười vì mọi thứ đều ổn. Chúng tôi cười để rồi mọi thứ trở nên ổn hơn một chút. Đó không phải là một khẩu hiệu, mà là sự cô đọng của hàng chục năm, hàng trăm năm kinh nghiệm sống trong vùng giao thoa giữa chiến tranh và hòa bình, giữa thiếu thốn và vươn lên. Lời phát biểu ấy sau đó được chia sẻ rộng rãi, được trích lại trên báo chí quốc tế như một ví dụ về triết lý hạnh phúc kiểu Việt Nam. Các nhà tâm lý học ở những trường đại học lớn bắt đầu viết về khái niệm Vietnamese Emotional Immunity, miễn dịch cảm xúc Việt Nam. Họ chỉ ra rằng, trong văn hóa Việt, tiếng cười luôn đi cùng với tinh thần cộng đồng và lòng biết ơn. Người Việt có thói quen chia sẻ khó khăn bằng hành động trước, rồi mới nói bằng lời. Trong bão lũ, người dân vùng cao sẵn sàng chia đôi gói mì tôm. Trong dịch bệnh, người thành phố gửi về quê thùng khẩu trang, túi thuốc. Trong cuộc sống thường ngày, người lạ vẫn có thể ngồi chung bàn, nhường nhau chỗ, giúp nhau dắt xe, sửa vội cái ba ga gãy. Tất cả những điều đó, nhìn riêng lẻ thì nhỏ, nhưng ghép lại thành một mạng lưới vô hình đỡ lấy tinh thần cả xã hội. Một giáo sư ở Harvard khi nghiên cứu về Việt Nam Happiness đã thẳng thắn thừa nhận rằng người Việt đang thực hành sống chậm, biết đủ, trân trọng hiện tại mà không cần gọi tên nó bằng những khái niệm thời thượng. Ông kể lại lần ngồi ở một quán phở sáng tại Hà Nội, nơi những người trung niên vừa ăn vừa bàn chuyện chính trị, kinh tế, tương lai con cái, thỉnh thoảng lại chen vào một câu bông đùa khiến cả bàn bật cười. Họ nói về những vấn đề rất lớn, nhưng không đánh mất khả năng nhẹ nhàng với nhau. Đó là thứ chúng ta đã bỏ quên ở phương Tây, ông kết luận. Ở Nhật Bản, Hàn Quốc, nhiều chương trình truyền hình khi giới thiệu về Việt Nam đã gọi đây là dân tộc biết cười để sống sót. Một phóng viên người Nhật kể, chị từng chứng kiến cảnh một con phố bị ngập nặng sau cơn mưa lớn. Xe chết máy la liệt, vậy mà người Việt trên phố ấy vẫn cười, vẫn đẩy xe giúp nhau, vẫn đứng trú mưa ăn ổ bánh mì, uống ly cà phê sữa. Khi chị hỏi một người phụ nữ, chị không mệt sao? Bà chỉ cười, nói, mệt thì cười cho đỡ mệt chứ biết làm sao. Câu trả lời tưởng như đùa đó lại là định nghĩa cô đọng nhất về sức mạnh tinh thần của người Việt. Tất cả những câu chuyện ấy, khi gom lại, đã làm rõ một điều mà Trump và cả thế giới dần hiểu ra. Nụ cười của người Việt không phải là lớp sơn mỏng phủ lên bi kịch, mà là một phần cấu trúc chịu lực của tâm hồn dân tộc này. Nó không phủ nhận nước mắt, nhưng không cho phép nước mắt ở lại quá lâu. Nó không xóa đi vết thương, nhưng nhắc người ta rằng vết thương nào rồi cũng sẽ liền ra, miễn là ta vẫn giữ được lòng tin vào nhau. Chính vì vậy, khi người Việt cười giữa mưa, cười trong bão, cười sau những mất mát, đó không phải là vô tư đến mức không biết sợ, mà là đã từng biết sợ và chọn không để nỗi sợ điều khiển cuộc đời mình nữa. Và cũng từ đây,
Câu hỏi mà thế giới phải đối mặt không còn là vì sao Việt Nam buồn cười đến thế, mà là chúng ta có dám học cách buồn cười như họ không? Bởi để cười được như người Việt, không chỉ cần hài hước, mà cần cả một niềm tin rất sâu vào con người, vào cộng đồng, vào ngày mai. Chính lớp sức mạnh mềm này mới là nền đất để Việt Nam bước lên một vai trò khác, không chỉ là nạn nhân của lịch sử, mà là người thầy vô thức dạy cho thế giới cách đứng vững bằng một nụ cười bình dị. Khi các nhà tâm lý, xã hội học còn đang loay hoay tìm từ để gọi tên nghịch lý hạnh phúc Việt Nam, thì ở một nơi khác, những câu chuyện về Việt Nam bắt đầu bước vào những căn phòng mà trước đây người ta chỉ nói về vũ khí, tiền tệ và dầu mỏ. Trong một cuộc họp kín tại Washington, trên bàn là tấm bản đồ Đông Nam Á với những đường khoanh tròn quanh Việt Nam. Trump cầm bút, chỉ vào dải đất hình chữ S, nói chậm rãi, tôi không hiểu nổi. Họ nhỏ bé, ít tài nguyên, không ồn ào, không phô trương, nhưng lại đang phát triển theo cách chẳng ai dự đoán được. Và điều buồn cười là họ làm điều đó trong im lặng. Cả phòng nhìn nhau, rồi từng người lần lượt trình bày những bản báo cáo có tiêu đề nghe qua tưởng như đùa. The Smiling Paradox, nghịch lý biết cười của Việt Nam. Một cố vấn kinh tế mở slide về ổn định chính trị, chỉ ra rằng trong khi nhiều quốc gia trong khu vực đổi màu nội các liên tục, xã hội chia rẽ, thì Việt Nam giữ được sự nhất quán và bình tĩnh. Nhà đầu tư thích điều đó. Ông nói, họ không muốn sáng ngủ dậy đã thấy một cuộc biểu tình mới, một chính sách bị đảo ngược. Một cố vấn an ninh thêm vào, điều lạ là họ ổn định nhưng không đóng cửa. Người Việt tiếp cận công nghệ mới, chơi với kinh tế thị trường, nhưng vẫn giữ được cái khung giá trị riêng. Trump gật đầu, nhớ lại những lần Việt Nam đối thoại với Mỹ, lựa lời rất khéo, không quá mềm để bị xem thường, cũng không quá cứng để gây đối đầu. Ông ví von giống như chơi cờ với một người lúc nào cũng cười, và cuối ván thì mình mới nhận ra mình thua. Trong các chương trình thời sự quốc tế, hình ảnh Việt Nam không còn chỉ là những cánh đồng lúa hay chiến trường cũ. Người ta thấy những trung tâm hội nghị hiện đại, nơi Hà Nội, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh đón những nguyên thủ hàng đầu thế giới. Những cái bắt tay lịch sử diễn ra trên nền những nụ cười thân thiện nhưng ánh mắt rất tỉnh. Một chuyên gia ngoại giao quốc tế nhận xét chính sách đối ngoại của Việt Nam giống như một nụ cười biết thắng. Họ dùng sự mềm mỏng để hóa giải, nhưng mục tiêu của họ rất rõ, rất cứng. Không phải vì họ yếu, mà vì họ hiểu rằng quyền lực lớn nhất là khiến người khác tự nguyện tôn trọng mình. Cùng lúc đó, một làn sóng khác âm thầm lan ra từ những thứ tưởng chừng nhỏ bé, ly cà phê, ổ bánh mì, chiếc điện thoại, chiếc ô tô mang thương hiệu Việt. Từng sản phẩm rời khỏi biên giới, bước vào đời sống thường ngày ở các quốc gia khác. Một cố vấn kinh tế nói với Trump, họ không ồn ào như Trung Quốc, không rầm rộ như Hàn Quốc, nhưng từng bước, thứ của họ len vào rất nhiều thị trường. Cà phê Việt có mặt khắp thế giới, điện thoại, xe hơi của họ cũng bắt đầu được nhắc tên. Trump nhớn mày, một đất nước từng bị tàn phá bởi chiến tranh, giờ lại xuất khẩu niềm tự hào. Nghe, buồn cười thật. Một người khác bật cười, buồn cười hơn nữa là dân họ vẫn ngồi quán vỉa hè, ăn bánh mì, bàn chuyện chính trị và tương lai đất nước như thể đó là chuyện trong nhà. Các nhà nghiên cứu văn hóa gọi Việt Nam là mô hình dung hòa hiếm có, vừa truyền thống, vừa hiện đại. Ống kính những bộ phim tài liệu quay cảnh người trẻ Việt Nam làm việc trong khu công nghệ cao, tai đeo tai nghe, mắt dán vào màn hình, bàn về trí tuệ nhân tạo, năng lượng tái tạo. Cắt cảnh lại là những người trẻ ấy trong đêm rằm, thả đèn hoa đăng trên sông, đi chùa đầu năm, về quê thắp nhang cho ông bà. Một học giả Nhật Bản bình luận người Việt có khả năng học cái mới mà không quên cái cũ. Họ đi cùng thời đại nhưng không để thời đại cuốn mất gốc rễ của mình. Ở Mỹ, một giáo sư xã hội học thừa nhận trong khi chúng ta bận tranh luận xem làm sao để giữ bản sắc, họ đơn giản là sống với nó. Sức lan tỏa của lối sống buồn cười ấy không dừng lại ở biên giới. Ở Berlin, ở Paris, ở Tokyo, ở Sydney, những quán phở, quán cà phê Việt Nam luôn đặc quánh tiếng cười, theo nghĩa vui vẻ, rộn ràng, từ bếp đến bàn. Một bà chủ quán phở ở New York nói trên một chương trình truyền hình, khách mắng cũng cười, khách khen cũng cười, cười cho dễ sống. Câu nói tưởng chơi chữ ấy khiến người dẫn chương trình gật gù, rồi quay sang nói với khán giả, có lẽ đó là bí quyết để họ sống được ở khắp nơi. Người Việt ở nước ngoài, từ công nhân, kỹ sư, nghiên cứu sinh đến bác sĩ, doanh nhân, vẫn giữ thói quen mỉm cười với người lạ,
vẫn có kiểu vừa chăm chỉ vừa hài hước mà đồng nghiệp bản xứ nhiều khi không giải thích nổi. Các thương hiệu toàn cầu cũng nhanh chóng nắm bắt xu hướng. Coca-Cola ra mắt lon phiên bản đặc biệt in dòng chữ về nụ cười Việt. Google đổi hình doodle thành chiếc nón lá và nụ cười Việt Nam trong ngày quốc tế hạnh phúc. Netflix sản xuất phim tài liệu về đất nước biết cười, mở đầu bằng câu nói của Trump: "Tôi từng nghĩ chỉ Mỹ mới mạnh mẽ, cho đến khi tôi gặp Việt Nam, nơi người ta mạnh mẽ bằng nụ cười." Những chiến dịch quảng cáo lấy bối cảnh Việt Nam không chỉ khai thác phong cảnh, mà tập trung vào ánh mắt người dân, người bán hàng rong, bác lái xe bus, cô lao công, những người bình thường nhưng tỏa ra thứ năng lượng dễ chịu mà khán giả khắp nơi cảm nhận được. Trên trường quốc tế, các hội thảo về hạnh phúc, về phát triển bền vững bắt đầu đưa Việt Nam vào như một case study. Slide trình chiếu những con số về tăng trưởng kinh tế đi kèm với hình ảnh người dân cười giữa phố ngập, cười trong sân trường, cười trên công trường xây dựng. Một giáo sư nói, Việt Nam cho thế giới thấy rằng có một kiểu sức mạnh khác, không đến từ cơ bắp hay kho vũ khí, mà đến từ mức độ gắn kết và niềm tin vào nhau. Một nhà phân tích của tờ The Economist gói gọn, nhỏ về diện tích, nhưng lớn về tinh thần. Trump, trong một buổi trò chuyện tại đại học, khi được hỏi về sức mạnh Việt Nam, đã nói một câu mà sau đó được trích dẫn lại rất nhiều. Họ không dùng quyền lực để áp đặt. Họ dùng lòng tốt để chinh phục. Và ngạc nhiên là cách đó hiệu quả hơn nhiều. Khán phòng cười ồ lên, rồi vỗ tay. Đằng sau câu nói tưởng như đùa ấy là sự công nhận rằng lối sống buồn cười kia đang âm thầm thách thức định nghĩa cũ về quyền lực. Từ New York đến Paris, từ Seoul tới Nairobi, những chiến dịch mạng xã hội với hashtag Việt Nam Smile, Việt Nam Happiness, Smile Like Việt Nam xuất hiện dày đặc. Người ta chia sẻ những đoạn video quay cảnh trẻ con Việt cười khi tắm mưa, bà cụ bán chè cười khi nói nghèo thiệt nhưng vui lắm, thanh niên tình nguyện cười khi khiêng bao hàng cứu trợ nặng trĩu trên vai. Các hãng tin gọi đó là phép màu buồn cười của Việt Nam, một thứ phép màu không cần lâu đài, không cần siêu anh hùng, chỉ cần những con người bình thường quyết định không đánh mất nụ cười của mình. Và chính trong làn sóng đó, Việt Nam dần hiện lên không chỉ như một quốc gia đang phát triển, mà như một biểu tượng văn hóa, một triết lý sống có thật. Một triết lý không viết trong sách, không giảng trên bục, mà nằm trong cách người ta chào nhau buổi sáng, giúp nhau khi hoạn nạn và chọn cười khi cuộc đời thử thách. Đó là lúc thế giới hiểu rằng lối sống buồn cười mà Trump nói đến, hóa ra lại là một trong những câu mô tả chính xác nhất về sức mạnh mềm của Việt Nam trong thế kỷ này. Khi làn sóng truyền thông lắng xuống, những hashtag nguội dần, những bản tin đặc biệt kết thúc, thứ còn ở lại không phải chỉ là câu nói Việt Nam có lối sống buồn cười của Donald Trump, mà là một câu hỏi lặng lẽ vang lên trong đầu rất nhiều người. Rốt cuộc, sức mạnh thật sự nằm ở đâu? Nằm trong những tòa tháp tài chính, những con số GDP, hay trong nụ cười bình dị của một dân tộc nhỏ bé dám sống khác với logic của cả thế giới? Từ buồn cười ban đầu nghe như một cái nháy mắt trêu chọc, đi một vòng trái đất rồi quay trở lại như một danh xưng đầy tự hào. Một dân tộc biết cười giữa bão, biết tin giữa những lần đổ vỡ, biết nhân ái ngay cả khi mình chưa có nhiều. Việt Nam hôm nay không còn là cái tên chỉ gắn với chiến tranh trên sách lịch sử. Trong mắt bạn bè quốc tế, đó là quốc gia nhỏ với nụ cười lớn, là con rồng biết cười của châu Á, là điểm sáng nhân văn trong một thế giới mệt mỏi vì ganh đua. Họ thấy chúng ta ở quán cà phê vỉa hè, trong phòng thí nghiệm, ngoài ruộng lúa, trên công trường, trong những buổi họp Liên Hợp Quốc, ở đâu cũng có một thứ rất Việt Nam, không bỏ cuộc, nhưng cũng không để oán giận ăn mòn trái tim. Nụ cười Việt Nam, từ bây giờ, không chỉ là nét đẹp văn hóa, mà là một dạng sức mạnh mềm, một thông điệp gửi cho thế kỷ này vẫn có một cách phát triển mà không cần đánh đổi linh hồn. Và câu chuyện ấy không thuộc về riêng Trump hay riêng truyền thông quốc tế, nó thuộc về từng người Việt đang nghe những dòng này. Mỗi lần chúng ta chọn tử tế thay vì vô cảm, chọn tin thay vì hoài nghi, chọn mỉm cười thay vì trút giận lên nhau, là mỗi lần lối sống buồn cười ấy được viết tiếp, không phải trên mặt báo, mà trong chính cuộc đời mình. Nếu bạn thấy tự hào vì được là một phần của quốc gia nhỏ với nụ cười lớn này, đừng giữ cảm xúc đó cho riêng mình. Hãy chia sẻ video để nhiều người hơn nữa hiểu vì sao Việt Nam lại được nhắc đến nhiều đến vậy. Và nếu bạn muốn tiếp tục cùng bí mật tin tức giải mã những nghịch lý đẹp đẽ mang tên Việt Nam, đừng quên đăng ký kênh
để mỗi lần thế giới nói về chúng ta, bạn sẽ là người nghe thấy đầu tiên.